Thế vậy là nếu như mà lúc đấy mà tôi chọn cái con đường đi theo cái công việc cách đây 15 năm, 16 năm làm để đạt được 400 triệu, 500 triệu một tháng là điều không thể của cuộc đời này anh em ạ. Bắt đầu chúng ta sẽ phải bắt đầu bằng mục tiêu tài chính, đúng không anh em? Cái mục tiêu của mình trong vòng khoảng 24 tháng tới hoặc là 36 tháng tới, mục tiêu của mình là gì ở trong cái nghề đầu tư tài chính này? Nào anh chị em, bây giờ cái phần này là phần làm việc với chính mình. Nào anh em có thể viết xuống mục tiêu là gì trong vòng, thôi chúng ta cùng là theo cái bản MOS thì là 36 tháng. Đấy, 36 tháng tới là mục tiêu của anh em là gì trong nghề đầu tư tài chính. Thật chi tiết, thật cụ thể nhá, không viết chung chung nhá. Viết chung chung ví dụ như là phát triển bản thân thì cái đấy không đo lường được, đúng không nào? Mong muốn thực sự của bạn là gì? Mục tiêu thực sự về bức tranh tài chính của mình là gì trong 36 tháng tới, có nghĩa là 3 năm tới đấy. Nó khớp với lại cái bản MOS. Mình mong muốn thực sự khao khát điều gì? Chúng ta cần một con số cụ thể cho 3 năm tới. Cái điều này lúc nào tôi cũng hỏi anh chị. Một con số cụ thể. Và cách đây 15, 16 năm trước thì có một câu hỏi đã làm thay đổi cuộc đời tôi. Có một anh hỏi rằng là tổng tài sản của em có trị giá bao nhiêu? Ôi trời mẹ, lúc đấy hỏi ông phát mình vãi hết cả mồ hôi. Mình chẳng biết là thế nào. Đấy. Lúc đấy cứ hỏi là mỗi tháng thu nhập bao nhiêu thì còn dễ trả lời. Ông hỏi một câu hack não thật sự luôn, là tổng tài sản của bạn có bao nhiêu? Đấy. Tổng cái tài sản là có bao nhiêu tiền? Thế vậy là 3 năm tới mình mong muốn tổng tài sản có bao nhiêu tiền? Con số rất là cụ thể nhá. Phải rất là cụ thể. Và viết nó xuống, xong rồi về mình sẽ để ở đâu đấy, để cho hàng ngày, hàng tuần là mình sẽ gì? Nhìn được vào nó, để mình liên tục nhớ về nó thì chúng ta mới có được nó. Còn có thể hôm nay mình vui vui mình viết xuống không sao cả. Mình viết một con số mà tự nhiên trong đầu mình nó phun ra, cứ viết nó xuống. Xong về mình phải để cái con số đấy ở cái chỗ nào mà hàng ngày mình sẽ nhìn được nó, hàng giờ mình có thể nhớ được về nó, và mình sẽ biến tất cả những thứ đấy thành động lực để mình làm được nó. Cảm ơn bạn đang theo dõi kênh YouTube của Phạm Thành Biên. Nếu như bạn thấy những cái giá trị hay, bạn có thể chia sẻ giúp tôi video này đến cho bạn của bạn. Xin cảm ơn bạn. Cũng giống như là cái cự ly marathon. Đây, tôi gửi cái cự ly marathon. Cách đây vào năm 1968 thì phải, tôi nhớ không nhầm là năm 1968. Năm 1968 vào ngày 20 tháng 6 là Jim Hinnett lần đầu tiên phá vỡ cự ly giới hạn dưới 10 giây để chạy 100 mét. Và dưới 10 giây. Đấy, và từ đấy thì rất là nhiều người đã đạt được. Và cự ly bây giờ đang là cái kỷ lục của thế giới là ngày 16 tháng 8 năm 2009 là cự ly dưới 100 mét nó là có 9.58 thôi. Có nghĩa là trước đấy, trước cái năm 1968 ấy, và cự ly marathon mà dưới 10 giây ấy, gần như loài người cho rằng là không thể. Không thể. Và đến lúc mà có một người nào đấy đạt được cái cự ly 100 mét marathon dưới là 10 giây thì kể từ đấy liên tục có những người phá vỡ. Và có cái là gì? Làm cho cái ý thức hệ của chúng ta nó thay đổi. Là họ làm được thì mình cũng sẽ làm được. Anh em đồng ý điều này không ạ? Thế vậy là giống như chúng ta lần đầu tiên mình chạy 5 km, mình chưa thấy có ai trải nghiệm điều đấy, thì cái rào cản trong mình nó lớn. Nhưng mà khi mình thấy người làm được, mình cũng làm theo. Đến lúc mình làm được 5 cây số thì mình thấy nó quá dễ, và mình sẽ chinh phục đến 10 cây. Thì cái trò chơi tiền bạc nó cũng tương tự như vậy. Nếu như chúng ta không nhìn thấy có những người kiếm được cả 500 triệu một tháng, thì mình sẽ có một cái gì đấy là mình chưa tin cái điều đấy. Đúng không anh em? Cách đây khoảng 16 năm trước, 15 năm trước, lúc ấy tôi còn là đi làm công ăn lương. Và hôm qua tôi nói chuyện với anh nào đấy, là lúc đấy là sếp của tôi nói rằng là lúc nào mày phải có thu nhập trên 50 triệu một tháng thì mày mới được đi Mercedes. Và sếp tổng của tôi lúc đấy là tổng thu nhập sau thuế là hơn 400 triệu. Mà anh chị em biết là áp lực vô cùng khủng khiếp. Hơn 400 triệu thu nhập một tháng thì phải điều hành mấy chục nghìn con người. Áp lực vô cùng. Và mình cũng rất ngưỡng mộ cái con số đấy. Đến lúc mình cũng đạt được con số đấy. Và đến lúc mình đạt được thật thì mình thấy wow, thực ra nó không khó như thế. Nó chỉ khi mình có một cái đích này thì chắc chắn nó sẽ có một cái đường nào đó nó mở ra cho chúng ta. Nó sẽ có một cái con đường nào đấy mở ra cho chúng ta, để chúng ta sẽ đạt được nó. Thế vậy là nếu như mà lúc đấy mà tôi chọn cái con đường đi theo cái công việc cách đây 15 năm, 16 năm làm để đạt được 400 triệu, 500 triệu một tháng là điều không thể của cuộc đời này anh em ạ. Bởi vì cụ ấy phải là thiếu tướng này, cụ ấy phải làm ở trong lĩnh vực đấy 20 mấy năm này, cụ ấy phải có rất là nhiều các cái XYZ mình không thể có được này, để mà làm được
để có thu nhập được 400-500 triệu một tháng như vậy. Cho nên là cái con đường đấy không thể nào được đến được với mình. Và chắc chắn mục tiêu không thay đổi nhưng tôi phải tìm con đường khác. Bao nhiêu số anh chị em có mục tiêu rồi chúng ta lên. Rồi, hai phay người bên cạnh phải có con đường phù hợp. Đấy. Nhìn thấy ai đó làm được con số đó, mình ngưỡng mộ họ, đương nhiên là ngưỡng mộ rồi. Nhưng mà để mà làm theo bằng cái cách họ đang đi, có thể nó không phù hợp với mình. Và mình sẽ phải tìm một con đường nào khác nó phù hợp hơn. Và có đến lúc có những tuần chạm tay, có những tuần hơn 100.000 một tuần, có những tuần chạm tay tới hơn 200.000 một tuần, thì mình mới thấy con đường của mình đi hoàn toàn sáng suốt, nó rất là phù hợp với chính mình. Chứ còn nếu như mình chọn cái con đường kia thì nào là phải leo từ nhân viên này, trưởng ban này, trưởng phòng này, giám đốc này, xong bắt đầu leo. Có khi đến lúc nghỉ hưu mục xương rồi không đạt được. Đúng không anh em? Cho nên là nó sẽ phải có một con đường khác. Chắc chắn nó sẽ có con đường khác. Hai vài người bên cạnh này, chào mừng bạn đã có ở đây, mặt ở đây. Đấy, có con đường khác anh em ạ, chắc chắn có con đường khác. Lúc đấy tôi quá ngưỡng mộ họ đi. Bởi vì trước đấy là mình cái thu nhập nó quá nhỏ. Đến một hôm mình nhìn cái bảng lương của họ, mình mới chết khiếp luôn. Mình bảo bao giờ mình đạt được con số này. Và mình mới ngồi tưởng tượng, mình bảo làm theo cách này không bao giờ đạt được. Cũng giống như là cái hồi mà tôi là sinh viên ấy. Lúc mà tôi vào năm sinh viên năm thứ nhất thì có được đi thực hành ở trong phòng thí nghiệm. Thì những cái thầy mà hướng dẫn thực hành mình ấy là được gọi là các cái thầy mới ra trường được gọi là thầy thực tập ấy. Và tôi mới hỏi, sau một thời gian quen mới hỏi các thầy học ở trường nào, làm thế nào để các thầy ra trường được làm ở những vị trí này. Thì các thầy chia sẻ là thầy học giỏi này, xong thầy được giữ lại trường này. Thế là mình rất là ngưỡng mộ họ, vô cùng ngưỡng mộ họ. Và mình sẽ khát khao rằng là sau 3 năm, 5 năm tốt nghiệp mình được như họ, có được giữ lại ở trường. Sau bắt đầu mình nỗ lực học. Sau đến lúc mình biết được rằng là mình sẽ được trở thành họ, là được giữ lại như vậy để làm những công việc tương tự như vậy. Và bắt đầu tôi mới tìm hiểu nào là cơ chế chính sách xem ở đây là như thế nào. Thì đến lúc đấy mình thấy là cái này nó không đúng với mình, nó không đúng với cái phong cách sống này, nó không đúng với mình. Và quyết định là không ở lại trường nữa, mặc dù được thầy trưởng khoa giữ lại, không ở lại nữa. Và tôi sẽ phải đi tìm con đường khác. Có là khi mình có mục tiêu, anh em ạ, cái mục tiêu của tôi năm thứ nhất, năm thứ hai, năm thứ ba đấy là gì? Mục tiêu được giữ lại ở trường. Đấy là có mục tiêu đúng không? Nhưng mà trong cái quá trình mình thực hiện thì bắt đầu lại có con đường khác mở ra. Thì cũng giống như là năm xưa là cái mục tiêu làm thế nào để mình sẽ có là gì? 50 triệu một tháng, làm thế nào để mình có là 500 triệu một tháng. Thì cái mục tiêu đấy nó phải khát khao đủ lớn. Sau khi khát khao đủ lớn rồi bắt đầu mới từng bước một mới tìm, thì bắt đầu con đường nó mở dần ra. Nó sẽ có cách này, cách khác, nó sẽ mở dần ra để mình chinh phục được những cái mục tiêu lớn như vậy. Cho nên là làm hay không làm mà thôi. Còn khi anh chị làm, chắc chắn nó sẽ có những cái ngóc ngách nó mở ra để cho chúng ta chinh phục nó dần dần từng nấc một. Đấy, giống như ở đây có rất là nhiều anh chị ở đây đã từng kiếm cả 100-200 triệu một tháng ở đây trong cái căn phòng này. Thì lúc bắt đầu thì cảm thấy nó gần như nó rất là xa vời. Cách đây 2 năm trước, 3 năm trước nó rất là xa vời. Trong từng bước một thì bây giờ nó lại nằm trong tầm tay. Khi mà trong tầm tay ở cái cự ly 8.000, 10.000 thu nhập thì bắt đầu mình lại phải nâng level lên, đúng không anh em? Có đúng không ạ? Phải nâng level lên, phải nâng lên, tiếp tục lên chứ. Không sao dừng lại đấy được. Cho nên là ở trong cái bản tuyên bố của Ketching đó là gì ạ? Tiền về với tôi là không giới hạn. Không có bất kỳ một giới hạn nào hết. Giới hạn chúng ta ấy, không có giới hạn nào hết. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.